Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Sun Chaser ở Media. Mình là Joe Huỳnh. Sau khi mở poll vào tháng trước thì phần lớn kết quả cho thấy các master đang muốn được nhìn thấy những banner sắp xuất hiện trong năm 2021. Do đó trong video hướng dẫn tích góp kỳ này, mình sẽ tổng hợp tất cả các banner xuất hiện trong năm 2021 và sẽ giúp các master dễ dàng dự trữ tài nguyên, chuẩn bị khô máu cho những banner này. Để thuận tiện cho việc theo dõi thì mình đã có link dẫn đến một thời gian bên dưới. Nếu master nào cần bản đầy đủ của những banner trong năm 2021 thì có thể đi theo đường link. Thêm một lưu ý nữa đó chính là những banner này chỉ là dự kiến chứ không thật sự chính xác 100% ngày ra mắt và có thể bị bỏ qua bởi một lý do nào đó. Tuy nhiên server ra mắt trong năm 2021 thì chắc chắn sẽ có. Chúng ta bắt đầu với tháng 1. Trong tháng 1 sẽ có 5 banner chú ý. Đầu tháng 1 sẽ là Shuwin kèm với banner ray up của những servant hàng limited như là Gil Archer, Narrowcaster, Cleopatra, Seeker, Scarhead, Jolter và Hokusai. Những servant ray up này sẽ có những banner riêng và sẽ thay đổi theo mỗi ngày, chắc là tầm 11 giờ trưa Việt Nam. Những dịp banner Shuwin như này thì mình khuyên các bạn nếu cần những servant ray up thì roll banner trước rồi hãy quay Shuwin. Vì nếu may mắn mà có được servant mình muốn thì quay Shuwin servant khác. Mình có giải thích từ trước nhưng nhiều master có thể vẫn chưa biết hoặc master cũ không nhớ thì nhân đây mình giải thích luôn. Shuwin là dịp các master dùng đá mua để có thể quay banner đặc biệt này. Trước đây thì cần 30 đá, tuy nhiên hiện tại thì chỉ cần 15 viên. Và banner Shuwin chắc chắn 100% ít nhất mà sẽ nhận được một servant 5 sao. Khả năng ra 2 hoặc 3 servant 5 sao là chuyện hoàn toàn có thể. Quay Shuwin lần này sẽ theo class, nên nếu master nào thiếu class nào thì quay class đó. Đặc biệt là Shuwin này sẽ dành cho những servant limited chứ không có những servant gacha. Ví dụ như banner caster sẽ không có Waver, Sugar hay là Ngàn lấy một đêm, mà thay vào đó chúng ta có Skadi, Merlin và các caster limited khác. Thì như mình được biết thì khi quay banner có class extra như là Ruler, Avenger, Alter Ego, thường thì sẽ có khả năng xuất hiện Antonio Salieri, một Avenger 3 sao khác rất tốt cho team art. Tuy nhiên đây là thứ mình không chắc chắn vì chưa có thông tin chính thức nào. Tương tự như trường hợp của Class Assassin, khả năng Izu có thể xuất hiện hay không thì mình vẫn chưa rõ. Nếu như có thêm thông tin thì mình sẽ cập nhật với các master. Cũng trong thời gian đầu tháng 1 thì sẽ có event Daily Report The Spiral Inn. Đây là sự ra mắt của server 5 sao mới Benny Ima. Đây là một hybrid cực kỳ hữu dụng cho các trận đánh càng về sau game. Nếu master cần một saber đấu boss lẫn support ổn định thì mình khuyến khích các bạn roll banner này. Ngoài ra thì Tamamo cũng được ray up nên nếu may mắn thể rước cả hai cùng về. Tầm khoảng giữa tháng 1 thì event chuyển sang banner thứ hai thì đây là dịp ra mắt của cụ lý Assassin. Nếu master nào đã trải qua Lost Realm 3 thì cũng có đủ lý do để gọi cụ về rồi. Tuy nhiên nếu master nào chưa qua được Lost Realm 3, khi quay banner này thì vẫn có cơ hội nhận được cụ. Tuy nhiên sẽ không thể nào nâng cấp lên max được. Kèm theo đó sẽ là ray up của waifu quốc dân Tomo Gozen và boss số nhỏ Demon Saber. Sau khi banner kết thúc thì cụ lý Assassin sẽ được thêm vào Story Gacha, tức là buộc phải hoàn thành Lost Realm 3 mới có thể chịu hồi được. Sau khi banner kết thúc thì banner tiếp theo sẽ là ray up của Shiba và Ivan the Terrible. Shiba thì mình đã có video đánh giá chi tiết, còn Ivan thì bản thân mình nghĩ là một server rất tốt và ổn định chứ không thua kém gì Drake hay là Achilles. Nên nếu master nào cần một rider đủ mạnh đi farm hoặc đấu boss đường dài thì mình khuyến khích các bạn chọn banner này. Vào gần tháng 1 thì sẽ có rerun Prisma Code. Đây là dịp cuối cùng master có thể nhận được Chloe Bay Ansber. Ngoài ra thì đây cũng là dịp Ilya có banner ray up cùng với cơ đảm đang và đặc biệt là màn debut của Miyu. Bản thân mình sẽ nhắm tới Miyu trong banner này vì đây là một caster support tương đối tốt cho nhiều team khác nhau, đặc biệt là những servant dễ búp hụt. Ngoài ra thì banner này cũng ray up những servant như là Alice, một Saberlord phiên bản caster, Helena một mini Merlin và Lily một caster hồi máu xóa debuff. Đó là tất cả của tháng 1. Trong tháng 2 có 4 banner cần lưu ý, chủ yếu là mùa Valentine nên sẽ có rất nhiều servant nữ. Đây là dịp cho master kiếm waifu. Bởi vì tầm Valentine thì event Voice Ladder sẽ bắt đầu. Event này sẽ có 2 banner, caster 5 sao Shikibu sẽ có một bàn debut cùng với tất cả những servant nữ gacha và sẽ thay đổi theo từng ngày. Shikibu là một caster xây dựng theo lối chơi càng về sau game và cực kỳ linh hoạt trong nhiều lối chơi khác nhau. Thêm vào đó, Bradamante, một Lancer 5 sao càng quét của team Khuyết cũng sẽ có mặt. Sau khi event kết thúc thì nàng sẽ có mặt trong gacha như một servant có thể bị spook. Sau khi Valentine kết thúc thì Semiramis cũng được ray up. Nếu master nào không cần một assassin AoE thì có thể bỏ qua banner này. Cuối tháng 2 sẽ là dịp rerun CCC, đây là một trong những event nhức đầu và dễ quạo nhất game. Đây cũng là dịp cuối cùng để lấy Welfare BB. Nếu lỡ nhưng mà không lấy được thì phải chờ rất lâu để làm lại. Nên nếu được thì hãy hoàn thành càng nhanh càng tốt vì cái event này vừa lớn vừa mệt nữa. CCC sẽ có 2 banner. Banner thứ nhất sẽ xuất hiện trở lại của Majorless, Passion Leaf. Ngoài ra thì Suzuka cũng Dimiya cũng được ray up. Banner thứ hai thì ngoài Tristan Gawain thì King Protea hay bé bự cũng được ra mắt. King Protea là một alter ego đảm nhận vị trí càng quét nhiều class khác nhau. Nếu master nào thiếu tứ kỵ thì thay khô máu cho King Protea. Tháng 3 chỉ có 2 banner đáng lưu ý, tuy nhiên master cần chú ý phải biết mình cần gì để không buy hết đá trước khi cuối tháng, đặc biệt là các master nữ. Vì đây là dịp Valentine trắng, nơi event của James Moriarty sẽ có banner ray up của servant nam, gacha và story log. Tuy là ray up những servant nam, tuy nhiên mình vẫn chưa có thông báo chính thức nào về sự có mặt của Antonio Salieri. Mình sẽ cập nhật thêm nếu như có thông tin. Khoảng gần giữa tháng 3 sẽ bắt đầu một event Meikun Tokugawa hay còn gọi là Oku. Event này sẽ có 2 banner. Banner thứ nhất sẽ là dịp debut cho một assassin team Quick, có thể nói là phù hợp với khẩu vị nhiều master, Kana.
Ngoài ra còn rất tốt về mặt gameplay, đặc biệt là vào chặng đường Lost Spell sắp tới. Nếu bạn nào chưa có một assassin ổn định đấu boss thì mình khuyên nên nhắm vào banner này. Trong banner này thì Down Lancer cũng được ray up nên sẽ rất có lợi thế cho master nào đã có Skadi. Trong banner thứ hai của event thì Kiara, Yayu và Searcher Hazard cũng được ray up. Kiara là một máy ủi team art, Yayu là một saber tương đối khó dùng nhưng là đẳng cấp ngang ngửa một saber 5 sao. Còn Searcher Hazard thì không phải là không tốt. Ở thời điểm mới ra mắt thì chưa tốt, nhưng càng về sau game thì sẽ càng tốt, nhất là khi đi đấu với những boss thuộc Trade King và còn có sự có mặt của Castoria kèm Tamamo nữa thì khả năng spam của ngày lẻ một đêm càng ngày càng mạnh hơn. Cho nên nếu trong banner này mà master nào lỡ chịu hồi được ẻm thì cũng đừng quá buồn, vì sau này đây sẽ là một server chạy đường dài rất tốt. Tháng 4 sẽ là tháng khá tốn tài nguyên với 4 banner chủ lực, trong đó cái nào cũng ngon nên master nên chuẩn bị tinh thần trước. Đầu tháng 4 thì Archang sẽ xuất hiện, với sự có mặt của Skadi và bộ skill nâng cấp thì Archang vốn đã tốt, này còn tốt hơn. Nhưng mà mấy cái CE ray up đi cùng cũng không phải là hàng dởm mà lại rất phù hợp với nhiều lối chơi khác nhau. Đặc biệt trong đó là có Kill Orange, Choco Angel và Chocolatier. Ba cái CE này phù hợp nhất là những servant lấy NP làm nhân và vây quanh sự sản nhanh NP. Đặc biệt Chocolatier thì đảm bảo servant ạc bảo kích vừa có sao vừa đủ khả năng spam. Khoảng giữa tháng 4 sẽ có rerun Gouda Imperial Capital. Đây là dịp cuối cùng để các master lấy được Ryoma. Trong event này sẽ có banner của Margin, Phó Sói và Izu. Cả ba servant này đều rất tốt trong mặt trận của họ, biệt là Izu, một servant mình đánh giá rất cao ngay cả khi không cắn chén. Ngoài ra trong banner này thì Liu Shuwen và Emiya cũng được ray up. Liu Shuwen thì khá tốt nếu như master nào cần một Arc Lancer đấu boss, còn Emiya có thể gọi là con cưng của game, nên nếu trong dịp này mà các master MP5 nữa là đẹp. Ngoài ra trong banner cũng có ray up của Imperial Capital Holy Grail War, một CE tương đối tốt cho servant thuộc dòng Buster Quick chuyên spam như là Kitasochi Altar. Nhưng đây thì mình cũng xin trả lời một câu hỏi nhiều master thắc mắc, làm gì với mấy cái CE event đã qua rerun. Bản thân mình sẽ cố MLB nó, những cái tốt thì để xài, còn mấy cái tình huống thì rất khó. Còn mấy cái không thể MLB được thì có 3 cách giải quyết. Một là làm Ember để nâng level cho CE khác, còn hai là đốt lấy mana xanh, còn cách thứ ba là giữ trong kho làm kỷ niệm nếu như trong kho còn đủ chỗ. Trong khoảng giữa tới cuối tháng 4 thì sẽ bắt đầu chuẩn bị cho event Case Vow của Lady Rain. Event này đòi hỏi phải qua được Lost Spell 3, nên banner đầu tiên xuất hiện sẽ là trong lúc giảm AP, giống như họ Oniland hồi tháng 10 vừa rồi. Trong banner đầu tiên thì lượng sẽ được ray up. Boy lâu lực thì ai cũng đã quá rõ rồi. Mình chúc có master may mắn gọi được thanh niên này về, nhất là em đó ngữ. Yeah, nói em đó. Vào khoảng gần cuối tháng 4 thì event Case 5 sẽ diễn ra. Đây là dịp đầu tiên để master lấy được Grey, một assassin welfare buster đi farm cực kỳ tốt. Và đây cũng là dịp debut cho hai servant mới, Astrea và Reigns. Astrea là một ruler thuộc team Ark cơ bắp không thua gì Tifa, lối chơi cũng gần giống Tifa nhưng trâu bò hơn và dễ spam NP hơn. Còn Reigns 24 ma ý là một servant xây dựng theo cơ chế phòng ngự, phản công và bơm NP toàn đội, rất phù hợp với những servant đi đường dài. Tháng 5 chỉ có một banner đáng chú ý và hai banner thính. Đầu tháng 5 sẽ là banner thính đầu tiên, banner này được gọi là class base, có nghĩa là mỗi ngày sẽ có một banner ray up chỉ những servant thuộc class đó mà thôi. Đây là dịp tốt để các master chịu hồi servant thuộc class mà mình cần. Tuy nhiên nếu không cần tới thì có thể bỏ qua, bởi vì tiếp theo sẽ banner của Joker, Tristan cùng Antonio Salieri. Cả ba đều là những servant rất tốt nên nếu trúng một trong ba thì đã gọi là may mắn rồi. Cuối tháng 5 thì có thể gọi là một banner thính nữa với ray up của Da Vinci, Altera, Cersei và Liz Lancer. Da Vinci caster là một dạng caster càng quét của team Ark. Altera là một dạng saber dọn dẹp của team Buster. Liz Lancer là một dạng servant support lẫn đi farm cực kỳ tốt, nhất là khi đi với các servant nữ. Còn Cersei thì đây là một servant khá đặc biệt. Cersei có thể gọi là một caster đấu boss có khả năng cầm chân, sạc NP cấp tốc và búp nhảy heo lên đối thủ. Tuy nhiên sát thương đầu ra là cái phần hơi nản. Lần gần nhất mà mình dùng Cersei là vào dịp Killfest trận Izu, cũng tốt nhưng tốn thời gian rất nhiều. Cho nên mình khuyến khích các bạn nên bỏ banner này nếu như đã có Seek hay là Sultan Caster, và đặc biệt là để dành tài nguyên cho tháng 6. Bởi vì tháng 6 sẽ là tháng ra mắt nhiều servant hạng tốt với những banner hấp dẫn. Đầu tháng 6 sẽ là banner của Cụ Lý, Hime, Võ Hậu và Demiya. Banner này tuy tốt, tháng 6 còn rất dài nên có thể bỏ qua. Giữa tháng 6 sẽ là dịp bắt đầu chặng đường Lost Spell 4. Đây là nơi ác mộng thực sự bắt đầu. Chặng đầu tiên sẽ là banner chuẩn bị cho Lost Spell với banner ray up của Arjuna và Rama. Rama là một saber thuộc team Buster bảo kích chuyên đấu boss của Trade Demonic. Còn Juna là một servant tốt, tuy nhiên do class Archer nhiều servant tốt quá nên so sánh nhiều mặt bằng chung thì có phần không quá hiệu quả. Chứ để đi farm hoặc vào những trận quái có tỷ lệ đột tử cao thì sẽ là một sát thương chính hiệu quả. Vào thời điểm bắt đầu Lost Spell thì sẽ là màn debut của ba servant mới, Rani Lakshmibai, Chinako và William Tao. Rani là một saber 4 sao team Quick nhưng nghiêng về phía hỗ trợ, đặc biệt là hỗ trợ những servant có cái bóp tính theo phần trăm như là Nero, Cleopatra và Võ Hậu. Chinako là một Moon Cancer 5 sao khác ngoài BB, khá tốt cho việc đấu đường dài và hỗ trợ team. Còn William Tao là một dạng Archer đấu boss hay chơi trò tránh né, Will mà nã NP thì sẽ xóa né mà còn tăng sát thương. Tuy nhiên mình vội mãnh liệt cho các master nên bỏ qua hoàn toàn những banner tháng 6 bởi vì hai lý do. Thứ nhất là những servant đầu tháng 6 tới giờ là gacha hoặc là story lock, tức là vẫn có rất nhiều cơ hội chịu hồi, trong đó William Tao có thể chịu hồi bằng điểm frame point. Tuy nhiên yêu cầu cần thiết phải hoàn thành Lost Spell 4 mới làm được, nhưng điều này vẫn chưa xác thực nên mình vẫn chưa biết thật hư. Còn về lý do thứ hai chính là banner tiếp theo chính là thứ chờ đợi nhiều nhất của nhiều master. Banner của God Arjuna, Arjuna Altar.
Nếu dùng đúng từ để diễn tả Arjuna Altar thì có thể gọi chính xác đây là một máy dội bom cao cấp của Team Buster. Ngoài ra thì trong banner này còn ray up của Kana, một Lancer đẳng cấp của Team Buster, và nhất là màn debut của hai Seven mới, Aswathama hay còn gọi là Asketchum. Sau này mình sẽ gọi là bố bất tử và sẽ bài đánh giá chi tiết về Seven này. Và Asclepius hay thần Y, một Seven không thân thiện lắm, nhưng nói về gameplay thì tôi phải nói là đưa khá nhiều Seven đi nghỉ dưỡng. Ngay sau khi banner vừa kết thúc thì Nero Pride sẽ được ray up. Cho tới thời điểm hiện tại lúc đang làm video này thì đây là những duy nhất Nero có banner riêng, cho nên nếu Master nào thất bại trong việc đưa nàng về thì sẽ phải chờ rất lâu mới có cơ hội. Tất nhiên là không tính Suwin. Tháng 7 tuy chỉ có 2 event, tuy nhiên có tới 4 banner, trong đó có ít nhất 2 banner rất đáng quan tâm. Đầu tháng 7 sẽ có event Final Honoji. Đây là dịp đầu tiên để các Master nhận được Nagao Lancer, một Art Lancer đấu boss rất ổn định. Event này cũng là dịp debut cho hai Seven mới, Nobu Avenger và Mori Nagayoshi, một Berserker 3 sao Limited. Nobu Avenger là một AoE Buster Seven hoạt động như là Gogen và tương đối tốt ở nhiều trận chiến khác nhau. Và cũng giống như Kana, đây là một Seven có thể nói là thích hợp với khẩu vị nhiều Master. Mori Berserker là một Seven đấu boss mình cực kỳ thích với khả năng xuyên giáp xuyên bất toại, đảm bảo boss khỏi chạy. Ngoài ra thì thiết kế của Seven này cũng ngầu lòi không kém. Ngoài ra thì banner này cũng có ray up của Nobu Berserker, một Seven làm nhiệm vụ support rất tốt. Trong phần còn lại của tháng 7, rerun Chouter Summer sẽ được diễn ra. Đây là cơ hội cuối cùng để các Master nhận được Summer Chouter. Cũng như năm vừa rồi, Summer sẽ có 3 banner xuất hiện trong 3 thời điểm khác nhau, với dàn line-up cực kỳ hấp dẫn như là John Archer, BB Summer hay là Edmond Dantes. Ngoài ra thì những Seven 4 sao khác như là Ibaraki Lancer, Uchi Assassin, Gil, Mad Saber, MHX Foreigner cũng được ray up. Nếu Master nào thấy nhiều quá mà không biết đầu tư vào banner nào thì cứ nhắm vào BB Summer mà đốt. Tuy nhiên đừng tốt quá nhiều vì sắp tới còn rất nhiều banner sẽ còn xuất hiện. Tháng 8 sẽ là tháng kỷ niệm 4 năm của Fate Grand Order, đây là dịp Suwin thứ 2 của năm. Lần Suwin này sẽ khác với lần trước, vì thay vì kỳ trước bạn sẽ được roll theo từng class, nhưng lần này chỉ có 2 banner. Banner thứ nhất thì có Saber, Archer, Lancer, Ruler, Avenger, Moon Cancer và Foreigner. Banner số 2 sẽ có Rider, Assassin, Caster, Berserker và Alter Eagle. Cũng giống như lần Suwin trước, lần này Master chỉ cần dùng 15 đá để mua mà thôi. Thêm một thông tin nữa là bắt đầu từ điểm này gacha sẽ thay đổi. Thay vì 30 đá sẽ quay được 10 lần thì lần này sẽ là 11 lần. Điều này cũng được áp dụng vào ticket. Lưu ý mỗi banner đều có bộ tính riêng, cho nên nếu bạn nào nhắm banner nào thì chỉ quay ticket ở đó mà thôi, tránh quay banner khác vì nó sẽ không tính đâu, nên lưu ý phần đó. Đặc biệt là Suwin lần này cũng được áp dụng, cho nên với 11 lần quay thì hy vọng các Master sẽ có được nhiều hơn một Seven 5 sao. Tuy nhiên sẽ có Summer tiếp theo và cũng là dịp đầu tiên các Master có thể nhận được Saber Hokusai, một Arc Saber đấu boss cực xịn. Trong event Summer lần này sẽ có tổng cộng 6 Seven mới ra mắt và dự đoán sẽ vét sạch túi tiền các Master. Summer lần này banner cũng được chia theo thời gian, 3 banner ở 3 thời điểm khác nhau, với banner đầu tiên sẽ là re-up của Hime Archer, một Seven 4 sao Team Buster chuyên về support, Joshi Berserker, máy ủ Team Art với bộ skill cực kỳ nguy hiểm cho địch và bạn, và cuối cùng là Camilla Rider, một Seven có thiết kế cực kỳ phóng mắt, tuy nhiên không phải là đồ trang trí mà là Seven hỗ trợ đấu boss rất tốt và còn khả năng càng quét bằng AoE khuyết nữa. Trong banner thứ hai thì banner diễn ra rất ngắn, đòi hỏi Master phải canh đúng giờ. Đây là banner re-up của boy nham nhở Merlin cùng rồng nhỏ. Độ phá game của Merlin thì ai cũng biết rồi, nên nếu Master nào hụt thì phải chờ rất lâu mới có banner tiếp theo. Và banner cuối cùng là của Artoria Pendragon Ruler cùng Mel Lancer và Okita Soji Assassin. Artoria Ruler một Seven của Team Buster chuyên support nhưng cũng đủ sức càng quét nếu như gặp phải những trận đánh có nhiều class. Soji Assassin thì bộ skill NP có khả năng bóp bản thân cao nhưng đổi là sát thương tốt. Còn Mel Lancer là một máy spell NP cao cấp của Team Art ngay cả thời điểm trước khi Castoria ra mắt, cho nên nó Master nào cần gì thì nên chuẩn bị trước tài nguyên. Tháng 9 thì banner thính hơi nhiều là Master cần cẩn trọng. Đầu tháng 9 sẽ có một dịp class based summon nữa, tức là chỉ hồi theo class tương tự như hồi tháng 5. Tuy nhiên lần này số lượng Seven sẽ nhiều hơn, đặc biệt là Caster với một lần nữa thần nghi sẽ được ray up. Tuy nhiên đây là banner thính nên tốt nhất Master nên bỏ qua, trừ trường hợp cần phải quay. Khoảng giữa tháng 9 thì sẽ có banner của Jack, Tesla và Parvati. Sakura là một Seven defense rất tốt cho nhiều mặt trận. Jack thì đơn giản là chuẩn mực của Assassin Team Freak rồi. Vậy Tesla thì sao? Ba Archer có khả năng càng quét cực kỳ tốt, ngay cả khi sát thương trắng, đó chính là Gil, Tesla và Ista. Khi so sánh chất lượng NP của cả ba thì chỉ số sát thương xây dịch không phải là một trận một vực, không ai yếu hơn ai, nhất là khi vào trận địa của từng người. Cho dù là robot hay farm thì cả ba đều cực kỳ tốt, cho nên đừng quá so sánh mà quên rằng 90% game là đi farm, mà Tesla lại có skill 50% NP, như đó là đủ lý do để sử dụng Seven này rồi. Bản thân mình thì dùng Gil khi đấu boss, Tesla hoặc Ista đi farm. Cứ lắp CA sạc sẵn 50% NP rồi cứ nã, hoặc là lắp Black Rail cho sát thương NP cao hơn. Chỉ cần Master nào cầm được một trong ba Archer này thì sau này đi farm hay đấu boss đều không cần phải lo nữa. Ngay sau khi banner của Tesla kết thúc thì Guild Fest sẽ bắt đầu diễn ra. Đây là event Loto diễn ra hàng năm dịp Master truyền nước biển, cắn táo và farm liên tục. Trong thời điểm này thì sẽ có banner của Guild Archer, Gorgon và Tama. Guild Archer thì mình đã nói từ trước, các Master có thể dựa theo đó mà quyết định có nên chịu hồi hay không. Gorgon ở mặt khác là một AoE Avenger có thiết kế rất đẹp và rất hiệu quả trong việc đi cày bừa hàng ngày. Còn Tama thì đơn giản là một Lancer robot vui tính nhưng cũng không hiền từ chút nào.
Ngay sau khi Guild Fest kết thúc thì banner Kill Map sẽ xuất hiện. Banner này theo như mình biết thì sự kiện đặc biệt ở Nhật nên khả năng có thể không xuất hiện ở Super US. Với banner này thì Shikibu, King Berserker và Mama Lancer có màn comeback. King Berserker thì đơn giản dễ sử dụng, phù hợp với nhiều master. Shikibu thì hoàn thiện ở nhiều khả năng hỗ trợ đấu boss đường dài, còn Mama Lancer thì hoàn thiện phần đấu boss lẫn hỗ trợ. Đặc biệt cả 3/7 này là hàng limited, nên nếu banner này có xuất hiện thì mình khuyến khích master nên quay banner này, vì cho dù là một trong ba đều rất ổn cho nhiều đội hình và nhiều nhu cầu sử dụng. Tháng 10 diễn ra với 2 event 4 banner. Đầu tháng thì cái tên Archer còn lại mà mình có nhắc đến sẽ xuất hiện, kèm theo đó là Enkidu cùng với các Seven trong Babylonia như Anna Guildcaster. Enkidu ở thời điểm sau khi NP được nâng cấp có thể nói là Lancer có sát thương NP cao nhất class, cho nên nếu master nào cần một Lancer đấu boss thì đây sẽ là lựa chọn tốt nhất cho bạn, đặc biệt là chặng đường Lost Spell về sau. Sau banner này thì Only Land sẽ được rerun. Đây là dịp cuối cùng master có thể nhận được Shuten Caster. Cho event này sẽ cũng có banner riêng của Shitunai, Shuten, Ibaraki và Ibaraki Lancer. Shitunai là một dạng Alter Ego đấu boss rất tốt, còn Shuten là một quái vật debuff diện rộng. Ibaraki cho dù phiên bản nào cũng nguy hiểm và hỗ trợ tốt như nhau. Bản Berserker thì có thể xóa bóp đối thủ, còn bản Lancer thì có thể dùng bạo kích để đấu boss. Cuối tháng 10 chính là lúc bắt đầu Saber War phần 2 với 3 banner chia làm các thời điểm khác nhau. Banner đầu tiên là của MHX, một assassin thiên khuyết cũng tốt không thua kém gì Jack, nhất là khi bộ skill được nâng cấp. Banner thứ hai của Saber War chính là màn debut của Space Ista và Calamity Jane. Space Ista là một venture có bộ skill phù hợp với nhiều team bởi khả năng tự biến NP thành Buster, Quick hay là Arc tùy loại mà master thích. Còn Jane là một Archer có bộ skill nghiêng về support nhưng cần sao để có thể dùng skill nên đôi lúc hơi khó khăn. Ngoài ra thì Jane cũng có khả năng đấu boss đường dài rất tốt. Và banner cuối cùng có thể liếm qua tháng 11, lúc này là Ekchan và Yayu sẽ có Ray Up. Nếu master nào cần một waifu ăn nhiều ăn mạnh thì đây sẽ là lựa chọn của bạn. Trong đầu tháng 11, Skadi sẽ có màn comeback hoàn hảo. Theo đó sẽ là banner của hai vị vua Ozymandias và Arthur Pendragon. Skadi thì nói dễ hiểu là một thế lực, Ozzy thì đơn giản là quá chuẩn bị để nói rồi. Còn Arthur sau khi có skill nâng cấp thì sẽ lên một đẳng cấp khác. Tuy nhiên phần tốn tiền nhất phải nói đến chỉ là dịp Christmas với màn debut đẹp mắt đầy duyên dáng của Seal Trap, Astropho phiên bản Saber. Astropho phiên bản Saber là một Seven đấu boss tinh khuyết chuyên về bạo kích và spam NP khá giống với thanh niên lao phổi. Đây cũng là dịp đầu tiên mà Master nhận được Seven Welfare Nightingale Archer, một support cực xịn cho nhiều team. Ngoài ra thì banner này cũng được ray up y tá trưởng, Archketchum và Alice. Ngay trước khi có Merlin, y tá trưởng vững chãi như là sự lựa chọn số 1 cho Team Buster. Tuy giờ đây chỉ là số 2, nhưng vẫn đảm bảo được vị trí support cho Team Buster. Archketchum thì mình đã có nói từ trước cho nên không cần nhắc lại. Alice là một caster có thể nói là phiên bản caster của Saberlord, tuy nhiên cũng có khá nhiều vấn đề. Nhưng về mặt hàng chung thì Alice cũng là một caster cày bừa rất ổn định. Và rồi chúng ta đến tháng cuối cùng của năm. Trong tháng 12 thì đầu tháng sẽ có banner Interlude với sự góp mặt của Napoleon, Anastasia, Lan Linh và Tần Lương Ngọc. Cuối tháng sẽ có ray up của Achilles cùng Astrea. Napoleon thì đơn giản dễ xài nhưng mà Seven đi farm hàng ngày. Anna là một caster AoE của Team Arc có thể spam NP được. Lan Linh là một support hạng A cho nhiều khả trận khác nhau. Tần Lương Ngọc mặt khác có thể xem như là Inshun phiên bản 4 sao, khó dùng nhưng đã dùng là nghiện. Astrea thì như đã nói từ trước, còn Achilles thì đơn giản là rất hiệu quả, một máy cài cao cấp của Team Khuyết. Tuy nhiên khi banner Alante xuất hiện thì đây sẽ là một màn debut của hai Seven mới, Europa và một Seven định nghĩa lại danh từ khác class, Superhuman Orion. Thêm vào đó còn có màn debut của Maricado, ray up của Chiyame. Europa có thể nói là một rider tốt ở mảng đi cài bừa mỗi ngày. Chiyame hơi khó sử dụng và cũng rất tình huống. Còn Maricado thì đây là một rider rất tốt ở mảng đấu boss, nhất là có khả năng tự sát giúp cho Master có nhiều lựa chọn chiến thuật hơn. Còn Orion thì không biết dùng từ hoa mỹ nào để diễn tả nữa rồi. Một Archer hoàn thiện ở mọi mặt và điểm mạnh nhất chính là khả năng đánh bạo kích ngay cả khi không có hỗ trợ, đảm bảo một đám boss bay màu. Đây cũng chính là Seven mình khuyến khích các Master chịu hồi bởi vì sẽ rất lâu mới có lại ray up và đây sẽ là một Seven giúp các Master rất nhiều khi phải giải quyết vấn đề bằng bạo lực. Và đó cũng là tất cả banner của năm 2021. Bản thân mình sẽ nhắm vào Orion, Kana và thần Y. Và làm gì thì làm phải nhất định MP5 U baby. Phần còn lại thì tùy duyên, được thì dùng, tạp thì không quá buồn. Sun Chaser Studio xin chúc các Master có thể tích góp thành công và thật nhiều may mắn chịu hồi được Seven mà mình muốn. Bản thân mình thì sau khi đợt dịch bệnh thì càng nhiều việc phải làm, nên phần lớn sẽ nhờ vào sự cố gắng của Team Major. Ngay cả mình còn không biết ngày nghỉ tiếp theo sẽ là khi nào, cho nên rất khó để nói trước được khi nào mới có thể làm một video đánh giá Seven để hỗ trợ Team Major. Một lần nữa, Yu Zhou Hoàng hay là Master Yu xin cảm ơn các Master đã đồng hành cùng channel trong suốt thời gian qua. Đừng quên like, share, subscribe và nhấn là nhấn cái chuông bên dưới để biết khi nào channel ra video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Thank you, Emida.